지금 피부를 어디까지 바르셨어요? 그냥 아까 BB cream. Vừa nãy bạn bôi đến cái em bôi đến cái gì nhỉ? Là cái BB cream đúng không? 아까 BB cream까지. 네. 모델분이 피부가 워낙 좋으세요. 그래서 저는 지금 피부를 뭐 이렇게 잡티나 이런 게 별로 많이 없으시기 때문에 가볍게 깔 거고요. 그런데 이제 조금 톤을 화사하게 보이게 해주는 그런 메이크업을. Da của bạn này là tương đối đẹp nhá, nên là cô giáo cũng không cần phải như kiểu dùng cái để che quá nhiều khuyết điểm. 제가 지금 사용하는 파운데이션 같은 경우에는 오일리하지 않은, 그러니까 조금 매트한 타입의 파운데이션이에요. 제가 이제 오늘 그 강의하는 내용에서 듣기로는 주제가 이제 피부 트러블을 유발하지 않는, 그러니까 여드름이라던가 이런 거를 이제 조금 케어해줄 수 있는 메이크업을 한다고 그 주제를 들었었어요. Hôm nay là bởi vì là theo như kế hoạch là mình sẽ học trang điểm cho da mụn đúng không ạ? Thế nhưng vấn đề là da của mình không bị mụn, thế nên là cô giáo sẽ dùng cái gọi là cái phấn nền nó sẽ hơi khác đi một chút nhá. 네. 근데 지금 이제 제가 봤을 때 모델은 별로 그렇게 트러블이나 아니면 여드름은 별로 없어요. 여기 조금 하나 난 거. Da của bạn này là da tương đối đẹp và không có mụn, chỉ có một chút ở chỗ này thôi. 네. 그렇지만 어쨌든 이제 트러블 케어를 하면서 할 수 있는 메이크업을 할 때는 유분이 이제 조금 컨트롤되는 그 파운데이션 자체에 유분이 좀 없는 그런 제품을 써주시는 게 좋고요. Ví dụ như là nhưng mà da của bạn này là ít mụn thì mình sẽ dùng cái foundation nó hợp với cái da này. 그래서 저는 지금 컬러를 두 가지를 믹스를 했습니다. 지금 cô giáo đang trộn hai màu với nhau ấy. 앞쪽에 bạn nhìn thẳng. 지금 저는 지금 브러쉬랑 이렇게 스펀지를 같이 사용을 할 거예요. cô giáo sẽ dùng cả cái cọ và cái mút nha. 브러쉬를 사용을 하게 되면 전체적으로 고르게 펴발라 줄 수 있는 역할을 해주는데요. mình dùng cái cọ thì mình sẽ tản đều cái foundation, cái lớp lẻ này. 혹시 여기에 그 수강생분들이 메이크업 그러니까 파운데이션 브러쉬로 파운데이션을 발라보신 분이 혹시 계실까요? Ở đây ví dụ như có ai mà trang điểm mà mình dùng cái cọ này để mình tản không ạ? Mình trang điểm không ạ? 없으세요? 대부분 이렇게 스펀지 같은 걸로 đa số mọi người 하시나요? dùng cái miếng mút này đúng không ạ? 제가 지금 브러쉬를 사용을 하는데 나중에 기회가 된다면 여러분들도 이렇게 파운데이션 브러쉬를 사용을 좀 해보셨으면 좋겠어요. Bây giờ cô giáo đang sử dụng và cô giáo bảo là sau này nếu mà mọi người có thời gian cơ hội mình có thể dùng thử, làm thử. 그 이유가 몇 가지가 있는데 첫 번째는 일단은 되게 고르게 잘 펴발라지고 그리고 스펀지를 사용하게 되면 스펀지가 먹는 양이 되게 많아요. Nó có hai cái nguyên nhân chính. Một là nếu như mà mình dùng cái cọ thì là như kiểu nó sẽ tản đều được hơn, và cái tiếp theo nếu mình dùng cái miếng mút này thì nó sẽ bị mất nhiều cái, mình phải sử dụng nhiều cái lượng kem hơn. 그러다 보니까 이제 이 파운데이션 되게 금방금방 사용하게 되는 Nếu mà mình 거죠. dùng cái mút ấy thì là cái lượng kem ấy nó sẽ tốn hơn á. 그래서 브러쉬를 사용을 하게 되면 아무래도 재료를 이 파운데이션 Đây là mình 제품을 dùng cái cọ này thì là nó sẽ tiết kiệm hơn nhá. 그런 이유가 하나 있고요. 그 다음에 또 하나의 이유는 이건 조금 농담인데요. 브러쉬를 사용하니까 그냥 스펀지만 쓸 때보다 뭔가 아티스트로서 훨씬 더 이렇게 프로페셔널한 그런 느낌이 있지 않나요? Rồi là họ cũng hay kiểu đùa nhau á, là ví dụ như thay vì dùng cái miếng mút mình dùng cái cọ cảm giác nghệ thuật hơn ấy, cái cảm giác điêu luyện hơn ấy. 그래서 아티스트들은 일을 하다 보면 아무래도 결과를 예쁘게 해주는 것가 첫 번째 목적이고요. Và tất nhiên rồi thì mình trang điểm cái mục tiêu đầu tiên của mình là phải làm đẹp đúng không ạ? Trang điểm cho đẹp. 그런데 고객하고 이렇게 커뮤니케이션을 할 때 고객한테 신뢰를 줄 수 있는 그런 어떤 제스처나 말투나 뭐 여러 가지 그런 것들이 필요하거든요. Và khi mà mình trang điểm cho khách hàng chẳng hạn thì mình cũng cần có một cái sự giao tiếp nhất định với khách. 그런 것 중에 한 가지가 이렇게 이제 도구를 조금 전문적인 도구를 사용을 하게 되면
고객이 봤을 때 아, 이 아티스트가 되게 전문가구나, 되게 잘하는 Nên là ví dụ 분이구나. như là mình đi trang điểm cho khách chẳng hạn, mà nếu mà mình dùng cái cọ mình trang điểm ấy thì cảm giác thứ nhất nó chuyên nghiệp đúng không? Và cái tiếp theo nữa là cái người mà được trang điểm họ cũng cảm thấy là mình có cái tính chuyên nghiệp cao và có nghĩa là có cái sự tương tác tốt đấy. 그런 느낌을 줄 수가 있죠. 자, 일단은 파운데이션을 가볍게 깔아줬고요. 그리고 파우더를 사용을 할 건데요. Và bây giờ mình sẽ dùng đến powder nhá. Phân phủ. 이 파우더 같은 경우에도 오일 컨트롤을 해주는 역할을 해줍니다. 파우더가. Cái powder này là nó sẽ có cái vai trò nữa là như kiểu kiềm dầu ấy, kiềm cái độ nhờn của da ấy. 그러다 보니까 피지가 많은 피부에는 파우더를 꼼꼼하게 발라주는 게 좋고요. Nếu mà da bạn nào mà kiểu nhờn dầu với cả có những cái gọi là những cái lốt dầu nhiều ấy, thì là mình dùng nó sẽ tốt. 네. 그런데 이제 파우더의 양을 모든 사람한테 다 똑같이 많이 사용을 하는 게 a니고 피부를 봐가면서 건조한 피부 같으면 소량으로 써주시는 게 좋아요. Và khi mình sử dụng cái powder này không phải là cái da nào mình cũng dùng như nhau. Ví dụ da của ai mà khô quá thì mình chỉ dùng cái lượng nhỏ thôi. 왜냐하면 파우더를 너무 많이 사용하게 되면 또 건조할 수가 Bởi vì nếu 있거든요. mà mình dùng cái powder này nhiều thì da nó lại trở nên khô hơn á. 그래서 지금 모델 같은 경우는 제가 봤었을 때 모공이나 이런 부분이 많이 없어요. Và bây giờ cô giáo nhìn da của bạn này thì hầu như là lỗ chân lông không có nhiều nhá. 그래서 지금 이 파우더를 사용을 할 때는 소량으로 해서 전체적으로 발라주기는 했으나 소량으로 해서 Và nên là với 그렇게. da của bạn này cô giáo sẽ dùng lượng nhỏ. 자, 지금 제가 사용하는 거는 쉐딩을 하는 건데요. Bây giờ thì cô giáo sẽ dùng đến cái gọi là shading ấy, chắc là tạo khối à? 얼굴에 이제 입체감을 살려주는 Có nghĩa 거죠. là sẽ tạo cái điểm nhấn đấy. 그래서 조금 더 갸름해 보이고 입체적으로 보여서 얼굴도 작아 보이게 주는 역할을 해주는 거죠. Dùng cái này thì sẽ nhờ cảm giác khuôn mặt nó nhỏ hơn. 메이크업 순서는 사실 정답은 없는데요. Thực chất mà nói thì cái quy trình trang điểm này nó không có một cái câu trả lời chính xác là phải theo thứ tự nào ạ. 일단은 뭐 아티스트에 따라서 메이크업을 이제 피부를 하고 눈썹을 하고 그다음에 아이섀도우를 하고 그다음에 볼터치를 하는 분들이 계시고요. Có nghĩa là tùy theo thợ trang điểm khác nhau, có những người thì họ thích trang điểm mắt trước, sau đó thì đến những cái bộ phận khác ấy, có những nói chung là không theo thứ tự nhất định. 근데 저는 조금 거꾸로 하는 거를 되게 좋아해요. Nhưng mà với cô giáo thì cô giáo thứ nhất là cô giáo làm theo cái cách của cô và cô là một người trang điểm tương đối gọi là tỉ mỉ ấy. 네, 이유가 있어요. 제가 이제 이렇게 고객님이 이렇게 계실 때 메이크업을 하면 전체적으로 피부를 깔고 그다음에 눈썹하고 아이섀도우 하고 볼터치를 해도 되기는 하는데 그랬을 때 화사한 느낌, 일단은 화사하고 젊어 보이고 예쁜 느낌을 주는 거가 완전히 완료가 됐을 때 그렇게 느껴지거든요. Bởi vì là khi mà mình trang điểm cho người khác ấy, thì tất nhiên là cái mong muốn của họ là họ phải trở nên xinh đẹp hơn đúng không? Nhìn trẻ trung hơn đúng không? Đó thế nên là mình mình trang điểm thì tỉ mỉ và cẩn thận thì sẽ đẹp. 근데 지금 저는 피부를 하고 쉐딩을 하고 볼터치를 했어요. Vì vậy mà cô giáo vừa nãy cô giáo có dùng cái vừa da shading và cái phấn phủ luôn ấy. 자, 그렇게 순서를 제가 지금 바꿔서 한 이유가 그 아이섀도우나 눈썹이 아직 되어 있지 않지만 피부톤과 혈색이 먼저 잡히면 그냥 그런 분위기로 되게 예뻐 보이는 분위기가 되거든요. Đầu tiên là cô giáo sẽ nhấn mạnh vào cái màu da trước nhé, cái màu của da trước, sau đó thì cô giáo mới làm đến mắt, cái vùng mắt. 그렇기 때문에 이제 고객님이 이렇게 앉아서 거울을 보고 있는 상태에서 메이크업을 할 때 이렇게 피부를 먼저 하고 블러셔를 해주고 하이라이트를 넣어주게 되면 고객이 거울을 보면서 일단 톤이 화사해졌기 때문에 굉장히 만족스러운 Và khi 그런 mà 느낌을 cái người 받습니다. được trang điểm họ nhìn vào gương ấy thì họ cũng cảm thấy là họ đã có cái sự thay đổi khác biệt đấy. Vừa nãy là cô giáo dùng cả phấn má đúng không? 지금 제가 해주는 거는 볼터치 위에 광택을 내주는 하이라이트를 해주고 있어요. Bây giờ là cô giáo đang tạo cái highlight nhá, cái highlight tạo sáng ạ.
그러면 피부가 이렇게 빛이 비쳤을 때 빛이 반사가 되면서 되게 Nên là 건강해 khi mà cái ánh đèn nó chiếu 그런 vào ấy 효과가 thì 있습니다. cái da của mình nó kiểu nó sáng lên ấy. Nó có cái sự gọi là bóng lấp lánh ấy. Vâng. 어떠세요? 지금 이제 비포 이쪽이 비포 이쪽이 애프터인데 비교를 했을 때 훨씬 화사하고 조금 어려 보이는 그런 느낌이 나시나요? Tại vì là mọi người nhìn thì bên này là trước đúng không? Bên này là sau. Thì khi mà mình nhìn mình cũng có cái cảm nhận được cái sự thay đổi của nó của bạn ấy đúng không ạ? Dạ vâng. 어떠세요? Mọi người cảm thấy thay đổi như thế nào ạ? Hai bên so sánh hai bên. 자, 네. 자, 이제 그러면 눈썹을 그려보도록 하겠습니다. Bây giờ sẽ vào cái lông mày nhá. Vâng. 여러분들 지금 제가 이렇게 보니까 다들 눈썹을 너무 예쁘게 잘 그리신 것 같고 Cô giáo nhìn mọi người thì đều thấy là lông mày của mọi người rất là đẹp. 그리고 또 이제 어떤 분들은 반영구 화장이 되어 있는 것 같아요. Nói chung là mọi người cái lông mày của mình ấy rất là đẹp. 네, 그래서 여러분들 이제 전문가이시니까 눈썹을 예쁘게 이렇게 잘 본인의 얼굴에 연출을 하실 수 있는데 Đúng là như kiểu là bởi vì mình làm chuyên môn về làm đẹp ấy, nên là khi cái lông mày của mình thứ nhất là mình vẽ nó hợp với cả khuôn mặt và cái màu nó hợp với cả mình ấy, thì là mình lại càng đẹp hơn. 근데 이제 고객한테 연출을 해줄 때는 평상시에 여러분들이 본인의 얼굴에 그리는 그런 습관이 아니라 그 사람의 얼굴을 보고 그 사람한테 어울리는 눈썹을 그려줘야 Nhưng mà khi mà mình 되잖아요. trang điểm cho người khác ấy, thì mình phải lựa chọn cái lông mày với cái màu phù hợp với cả cái người đấy, chứ thay vì là mình chọn cái lông mày phù hợp với mình, đúng không ạ? 근데 이제 사람마다 얼굴형도 다 다르고 생김새가 다르기 때문에 어떤 눈썹이 이 사람한테 어울리지 그거를 생각하는 거가 시간이 조금 걸리실 수도 있을 것 같아요, 처음에는. Nhưng mà tại vì là lần đầu ấy, khi mà mình trang điểm cho người khác ấy, thì như mọi người cũng biết là mỗi người sẽ có một cái hình dáng khuôn mặt khác nhau và có một cái điểm nét khác nhau, đúng không ạ? Thế nên là mình cần phải phán đoán, nó cũng sẽ mất thời gian. 근데 누구에게나 어울릴 수 있는 눈썹을 알려드릴게요. Nhưng mà bây giờ cô giáo sẽ cho mọi người xem thấy một cái gọi là dáng lông mày ấy, mà có thể phù hợp với tất cả mọi người, rất nhiều người. 한국어로는 한국말로는 표준형 눈썹이라고 Có 해요. nghĩa là ở Hàn nó như kiểu một cái dáng lông mày cơ bản ấy, có nghĩa là phù hợp với tất cả mọi người ạ. Vâng. 표준형 눈썹은 어떤 얼굴형이든지 다 잘 어울리는 눈썹이거든요. Bởi vì là nếu như mà mình dùng cái dáng lông mày đấy thì hầu như là với tất cả ai là cũng có thể phù hợp. 그래서 표준형 눈썹 죄송합니다. 눈썹을 그리는 방법을 알려드릴게요. Bây giờ sẽ là cái cách vẽ lông mày ấy. Cô giáo sẽ cho mọi người xem cái cách vẽ lông mày. 자, 일단은 꽃망울에서 눈 꼬리까지 이렇게 연결을 했을 때 요 각도가 있습니다. 요 각도보다 눈썹이 아래로 내려오게 그리면 안 돼요. Khi nhá mọi người đặt một cái bút ấy từ khóe mũi này cho đến đuôi mắt và cho đến cái đằng thái dương này này, đó thì là nếu như mà cái lông mày của mình nó quá trễ xuống thì cũng không lên. 왜냐면 눈썹이 내려가게 되면 이미지가 착해 보이기는 하지만 자칫 잘못하면 멍청해 보이거나 바보처럼 보일 수 있는. Tại vì là khi mà mình vẽ 그런 nó bị quá dài 눈썹입니다. xuống bên dưới thì nhìn nó sẽ kiểu không được đẹp ấy, nhìn nó hơi ngốc nghếch kiểu không được đẹp. 자, 그 다음에 또 하나는 눈썹 앞머리라고 하고요. 여기 눈썹 앞머리. 그 다음에 여러분들 다 있는데 눈썹에서 가장 높은 부분을 산이라고 합니다. 눈썹 산. Và tiếp theo đó là cái đằng đầu, phía đầu lông mày ạ. 그리고 요 꼬리 쪽을 눈썹 꼬리라고 Và còn 하는데요. đâu dưới này là đuôi lông mày, đúng không ạ? 앞머리하고 꼬리하고 이렇게 또 연결했을 때 이렇게 연결했을 때 이 꼬리가 이 선보다 밑으로 내려오면 안 돼요. Và khi mà mọi người đặt cái bút này để mình xem giữa đầu lông mày và đuôi lông mày ấy, mà cái đuôi lông mày nó quá bên dưới cái đường đấy ấy, thì nó cũng không đẹp. 자, 이제 그거를 지금 말씀드린 두 가지를 생각하시면서 그려주는데요. 눈썹 산의 위치를 한번 볼게요. 정면의 모델은 이제 정면을 한번 Bạn nhìn 봐주시고요. thẳng nhá. Em nhìn thẳng. 그리고 눈동자가 있죠. 눈동자에 바깥쪽에서 살짝 나간 부분이 눈썹 산이 됩니다. Cái lòng của mắt ấy thì là mình sẽ ở cái phía bên cạnh này một chút, có nghĩa sát cái đường bên lòng mắt này. 이 눈썹 산이 너무 가운데 쪽으로 오지 않도록 주의해 주셔야 Có nghĩa là 돼요. mình sẽ làm sao cân đối để nó không quá vào bên trong cái lông mày. 지금 말씀드린 세 가지. 아까 이렇게 연결했을 때 이 밑으로 쳐지지 않는 Đầu tiên là 거. cái đường led theo cái khung từ mũi hướng lên thái dương nhá. Và tiếp theo là cái đường led từ đầu lông mày cho đến đuôi lông mày. 이렇게 했을 때 아래로 안 쳐지는 거. 그리고 눈썹 산이 3분의 2 정도에 오는 거. 세 가지를 기억하시면서 그려주시면 됩니다.
제가 눈썹을 그릴 때 자세히 보신 분들은 알 수 있는데요. Bây giờ cô giáo vừa nãy cô giáo vẽ lông mày ấy, nếu như mà ai nhìn kỹ chi tiết thì là sẽ biết được là cái đường cô giáo vẽ như nào. 제가 이 눈썹 연필을 가지고 그려줄 때 힘을 줘서 세게 그리지 않았어요. 이렇게 Khi 세게 mà cô giáo 그리지 dùng cái bút 않았어요. vẽ, cô giáo sẽ không ấn mạnh đâu ạ. 힘을 거의 빼서 그냥 눈썹 사이를 메워주듯이 그냥 살살살살. Có nghĩa là mình sẽ đưa nhẹ nhàng nhé, đưa nhẹ nhàng. 그런 식 죄송합니다. 그런 식으로 해주고요. 그러고 나서 스크류 브러쉬로 전반적으로 Và sau đó thì 빗어서 mình sẽ dùng cái uốn ấy, mình sẽ đánh đều. 부드럽게 Vâng. 컬러가 뭉쳐있지 않게 부드럽게 얘로 풀어주면 됩니다. Mình đánh nhẹ nhàng mắt lên lông mày. 그 다음에 지금 제가 이렇게 눈썹 연필을 두 가지를 들고 있는데요. Và cô giáo dùng hai cái bút vẽ lông mày nhá. 하나는 브라운이 도는 컬러고요. Cái đầu tiên là cái màu lâu brown. 그리고 이것도 물론 브라운이긴 하지만 비교를 했을 때 Cái này thì cũng là màu lâu, thế nhưng mà nếu mà để so sánh thì một cái em nghĩ là lâu đậm hơn, một cái lâu nhẹ hơn. 조금 어두운 브라운이에요. 그래서 왜 두 가지를 들고 있었냐면 앞머리 쪽은 조금 내추럴하게 하는 게 좋고요. Và bởi vì họ dùng hai cái màu này phối với nhau ấy thì là nhìn nó sẽ gọi là đẹp hơn và hợp với cả cái 그리고 hướng trán của mình. 눈썹 산 있는 데서부터 꼬리 쪽은 조금 깔끔하게 떨어지는 게 Và cái 예뻐요. từ đằng đuôi ấy mình sẽ làm như kiểu nó hướng xuống một chút thì sẽ đẹp. Đây. 그리고 지금 모델이 눈썹이 끝에가 눈썹 모가 조금 없는 편이에요. 눈썹이 짧은 편이에요. Như bạn mẫu của mình ấy thì là cái đằng đuôi mày của bạn ấy hầu như là không có mấy á. 그래서 꼬리 쪽은 조금 더 진한 회색빛이 도는 Vì vậy là cái 펜슬을 đằng đuôi mình sẽ đánh đậm lên một chút nhá. 제가 한 번만 봐주실게요. 이렇게 해서 모양이 예쁘게 됐는지 정면에서 체크를 Và 한번 khi mà mình muốn biết 해주시고요. là có đẹp hay không thì phải xoay bạn mẫu đấy và mình nhìn thẳng vào bạn đấy thì để mình biết là có đẹp, đã đẹp chưa. 또는 이제 왜냐면 이렇게 하면서 옆에서 봤을 때 정확하지 않을 수 있거든요, 모양이. Bởi vì nếu mà mình chỉ nhìn nghiêng cái này ấy, thì là mình sẽ không thể biết được chính xác là đã hợp hay chưa. Mình phải nhìn thẳng vào mặt nhá. 또는 이제 샵에서 일을 할 때는 앞에 거울이 있잖아요. 고객님의 앞에 이렇게 거울이 있어요. Hoặc là ví dụ như là những cái chỗ trang điểm mà mình có cái gương đúng không, thì là bạn mẫu sẽ nhìn thẳng vào gương thì mình cũng có thể được biết là chính diện bạn ấy có đã xinh chưa hoặc hợp chưa. 그때는 이제 눈썹이 제대로 예쁘게 그려졌는지 체크하는 방법은 내가 모델의 뒤로 갑니다. Đó, ví dụ như đằng trước này là gương thì cô giáo sẽ đứng ở đằng sau bạn này. 뒤로 가서 거울을 보면서 거울에 비친 모델의 얼굴을 보면서 눈썹이 예쁘게 그려졌는지를 거울로 Thì nhìn vào trong gương đấy là sẽ biết là cái dáng lông mày này là hợp với cả bạn mẫu hay chưa. 제가 오늘 제가 눈썹 그리는 거에 아주 되게 좀 뭐라 해야 될까요? 집착하는 편이거든요. Có nghĩa là cô giáo là cái cách gọi là vẽ lông mày của cô ấy là tương đối như kiểu gọi là kỹ càng ấy. 왜 그러냐면 메이크업을 되게 예쁘게 보이게 해주는 것 중에 가장 중요한 거가 눈썹이에요. Bởi vì như mọi người cũng biết đấy, một cái khuôn mặt đẹp hay là trang điểm đẹp xong ấy thì một trong những cái đấy là lông mày ấy, đóng vai trò rất là quan trọng. 그러니까 눈썹을 얼굴에 산이다 이렇게 얘기도 하거든요. Cũng giống như kiểu là lông mày là cái điểm nhấn chính ở trên khuôn mặt của mình á. 또는 뭐 얼굴의 지붕이다 이렇게 표현을 하기 때문에 그 정도로 중요합니다. 그래서 저 오늘 저의 눈썹 그리는 노하우를 다 여러분들한테 드리고 있어요. Nên là nói chung là những cái bí quyết mà vẽ cái lông mày của cô thì hôm nay cô đã cho mọi người xem. 자, 그 노하우 중에 또 중요한 하나는요. 아까 파운데이션을 발랐던 브러쉬입니다. Cái này là cái mà vừa lấy mình đã tản cái foundation, cái kem nền ấy. 네, 여기에 파운데이션을 많이 묻히는 게 아니고요. Cái này nó không có nhiều cái foundation, mình sẽ không lấy nhiều cái kem nền vào đây nhé, mà chỉ một chút 아주 thôi. 조금. Chỉ lấy một chút thôi. 그냥 요렇게 살짝 컬러만 줄 수 있는 정도. Có nghĩa là lấy để có nghĩa tạo một chút màu thôi. 그래서 이 브러쉬를 가지고 눈썹 아래쪽에 Sau đó thì cái bên dưới đuôi lông mày ấy, đây mọi người nhìn vào mẫu này. 잡아주면 눈썹이 훨씬 더 깔끔해집니다. Đấy, mọi người nhìn thì sẽ cảm thấy là lông mày rất là gọn gàng và nét đúng không ạ? 근데 지금 많은 양을 바르지 않았기 때문에 아주 거의 소량만 했기 때문에 그렇게 여기 파운데이션이 뭉치거나 하지 않아요. Bởi vì là mình chỉ dùng một cái lượng nhỏ cái nền thôi, thế nên là sẽ không lo là như kiểu nó bị nhòe hay là gì cả.
자, 이제 눈화장을 좀 해볼게요. 데일리 메이크업이기 때문에 그렇게 막 화려하거나 진하거나 이렇게 하지 않을 거고요. Nói chung là họ trang điểm thì không theo lối gọi là quá gọi là lòe loẹt đấy ạ. 약간 지금 이제 피부톤에 어울리는 코랄 계열 컬러를 쓸 겁니다. Và cô giáo sẽ phải dùng cái màu nó hợp với cả cái dáng da màu da của bạn này. 일단은 이렇게 이제 살색빛이 나는 이 컬러를 Cô giáo sẽ dùng cái màu bên ngoài này đây. 눈 감아 보실게요. 네, 전체적으로 이렇게 발라줍니다. Đó, mình sẽ bôi đều lên mắt ạ. 그러고 나서 Sau đó thì mình sẽ dùng đến 저는 여기에 있는 코랄 컬러를 sau đó 포인트 sẽ dùng 컬러로 đến cái màu này. hồng nha. Vâng. 이거를 포인트 컬러로 사용을 할 거예요. 쌍꺼풀 부분에 이렇게 Đầu tiên ở 발라서 cái phần khu vực mà hai mí của mình á, cô giáo sẽ bôi vào cái khu vực đấy. 위쪽으로 그라데이션 시켜줍니다. Sau phía bên trên thì mình sẽ cho thêm một chút lên. 그 다음에 눈 아랫부분에는 조금 펄감이 있는 제품을 사용을 할 거예요. Và bây giờ là xuống phần là dưới mắt ạ. Mọi người ơi, em đang đi học ở bên Hàn Quốc. 요거는 크림 타입으로 된 그 아이섀도우인데요. Cái này là đang là dạng kem nhé, dạng kem. Đang ở bên Hàn Quốc. 크림 섀도우를 Mọi 위로 người 천장 cần 보실게요. mua nhìn lên sản trên phẩm nhé. của Hàn Quốc 눈 là 밑에 sông 애교살 và 부분에 cùng 발라줍니다. BBB. Đó, sau đó thì mình sẽ bôi vào cái bên dưới mắt nhé. 애교살이 통통해 보이게 Anh Hồng ơi, 이렇게 해주게 되면 되게 어려 보이는 효과가 있어요. Bởi vì là nếu mà mình đánh như thế thì mình nhìn sẽ trẻ hơn. 근데 지금 이제 얘는 컬러감이 많지 않은데 왜 크림 타입을 썼냐면요. À, này. 제가 크림 타입을 사용을 했는데 크림 타입을 사용한 이유를 설명을 해드릴게요. Và vì sao mà cô lại dùng cái này dạng kem thì cô giáo sẽ giải thích lý do cho ạ. 크림 타입은 만져보게 되면 텍스처가 촉촉합니다. Bởi vì là cái này thứ nhất là nó rất là gọi là mịn đấy, mịn. 그래서 이렇게 촉촉하게 발라놓고 아이섀도우를 Đó, khi mà mình bôi cái đó 그 xong. 위에 얹어준 요런 컬러감 하고요. Đó, và mình cho cái màu khác lên đấy thì là cái màu nó sẽ lộ đẹp hơn. 이거를 안 바른 그냥 맨 피부에 바른 거하고 Mọi người 발색이 nhìn thấy 달라요. là có cái sự khác biệt 여기랑 đâu, một cái là bên dưới là lớp kem và bôi lên nhìn nó bóng nó đẹp hơn, một cái là không có lớp kem mà bôi trực tiếp cái này lên da không mà nhìn nó sẽ không rõ và không đẹp. 눈 밑은 조금 이렇게 볼륨감을 줘서 어려 보이게 할 거기 때문에 Tại vì là mình muốn trang điểm để cái khu dưới này nhìn nó trẻ hơn đúng không ạ? 그래서 제가 지금 요 컬러가 여기에 잘 밀착이 돼서 발색이 잘 되라고 크림 타입을 쓴 거예요. Nên chính vì vậy mà cô giáo đã lựa chọn cái màu kem này, dạng kem này cũng như là cái màu kia đánh vào mắt bạn. 그 위에 이렇게 펄이 들어있는 아이섀도우를 사용을 하겠습니다. 눈 앞머리까지. 자, 그 다음에 아이라인을 해볼 건데요. Và bây giờ sẽ là đến đường mắt nhá, đường kẻ mắt ạ. 여러분들 아이라인 그리는 거 혹시 어렵지 않으세요? Mọi người có cảm thấy khó khi mà mình kẻ cái đường mắt không ạ? 어려우시죠? 네. 네, 아이라인을 쉽게 그리는 방법을 알려드릴게요. Cô giáo sẽ hướng dẫn cái cách dễ nhất nhá. 여러분들 눈에 본인의 눈에 하실 때는 크게 많이 어렵지 않으실 거예요. Đó là cái cách này khi mà mọi người tự áp dụng lên mắt của mình nó sẽ không khó lắm đâu. 왜냐면 매일매일 화장하면서 본인 얼굴에 하기 때문에 이제 익숙해지시잖아요. Và cái tiếp theo là khi mà mình dùng hàng ngày ấy, mình dùng quen rồi, mình vẽ quen rồi thì nó sẽ cũng dễ hơn. 그런데 이제 고객한테 해줄 때는
아마 이 아이라인을 그리는 거가 상당히 부담이 있으실 거예요. Nhưng mà nếu như mà mình trang điểm cho khách hàng chẳng hạn ấy, thì có thể là nó sẽ hơi khó hơn một chút. 자, 그때는 일단은 저는 어떻게 하냐면 정면을 보라고 합니다. 거울 정면 보세요 이렇게. Ví dụ đầu tiên ấy là bạn mẫu sẽ bảo bạn mẫu là nhìn thẳng, bạn sẽ nhìn thẳng ra đằng trước. 그래서 조금 짙은 컬러의 아이 섀도우를 이렇게 납작한 브러쉬에 붙여요. Mình sẽ lấy cái màu đậm ở giữa ấy. 자, 그래서 정면 보실게요. bạn nhìn 그러면 thẳng nhá. 이 라인의 모양이 딱 보입니다. 그러면 내가 원하는 라인의 모양을 Khi mà bạn mẫu bạn nhìn thẳng ấy thì là 방향을 이렇게 잡아줘요. sẽ bắt đầu là mình sẽ tạo ra cái đường nét ở đuôi mắt nhá. 자, 눈을 감아 보실게요. Nhắm mắt lại ạ. 그러면 이렇게 라인의 방향이 Đây mọi 잡혔죠. người đã thấy là cái hướng cái vẽ ở đuôi chưa? 자, 그 Ở đằng kia 다음에 sẽ nhìn có khó rồi. 펜슬 라이너고요. 이렇게 연필 타입으로 된 Và 라이너예요. cái này là giống như kiểu cái chì ấy, mình bút ấy, cái bút chì xong mình vẽ lên đó. 자, 눈을 이렇게 바짝 들어서 Mình sẽ lấy cái tay mình sẽ giữ cái mắt trên một chút ạ. 점막을 채워줍니다. Và sau 눈을 đó 살짝 무릎을 보실게요. 아, 눈 떠서 네. 눈 떠서 무릎을 nhìn mắt, xuống, mắt, nhìn xuống. mắt mở ra một chút nhưng mà nhìn xuống dưới ấy. Nhìn xuống. 이렇게 바짝 들어서 점막을 채워주세요. Đó, bây giờ cô giáo sẽ vẽ vào cái đường bên trong. 자, 점막을 이렇게 채웠으면 펜슬로 그런 다음에 이렇게 붓으로 생긴 라이너로 Sau đó thì là mình sẽ dùng cái gọi là 다시 한번 theo 그 kiểu cái bút 위에다가 mực của 라인을 cái line 그려줄 ấy. 거예요. 감아보실게요. Là nhắm mắt ạ. 라인을 그려준 이후에 Nè. 면봉을 이용을 해서 내가 원하는 라인으로 됐는지 정면을 보시고요. Bây giờ nhìn thẳng ạ, nhìn thẳng. 보시고 내가 원하는 라인의 모양이 됐는지 만약에 그렇게 안 됐다면 면봉으로 모양을 Và sau khi mà mình vẽ nhá, 잡아주세요. ví dụ mà cảm thấy là cái line này mình không có hài lòng thì sẽ dùng cái bông này, bông nhỏ này để mình lau. 그런 다음에 요대로 그냥 끝내도 되고요. Và sau đó là kết thúc là được. 저 같은 경우는 라인을 조금 더 또렷하게 보이게 하는 걸 좋아하거든요. Nhưng mà với cô giáo thì cô giáo thích nhìn cái line nó rõ ràng một chút ấy thì nó đẹp hơn. 그러면 아까 사용했던 라인의 방향을 잡아줬던 이런 좀 진한 컬러를 이용을 Nên là sẽ 해서 dùng cái màu đậm hơn nhá. 감아보실게요. Nhìn xuống. Cắm mày á. 네, 네. Nhắm mắt lại nhá. 그 위에다가 이렇게 Ở phía bên trên 살짝 này. Đấy, mình sẽ đánh nhẹ nhẹ từng tí một. 이렇게 찍어줍니다. Thế à? 1km thì này mắt. không thấy gì nữa, 그다음에 không thấy gì nữa. 네, 요대로 눈화장을 데일리 메이크업은 요대로 그냥 끝내도 돼요. Nếu như với mắt mà trang điểm như thế này xong là cũng đẹp rồi ạ. 그런데 저는 오늘 이제 좀 시간이 오후 넘어갔잖아요. 그래서 이따가 저녁 때도 조금 예뻐 보이라고 여기다 글리터를 한번 사용을 해볼게요. Thường là như này là cũng xong đẹp rồi. Thế nhưng mà cô giáo sẽ cho thêm một cái nữa để ví dụ tối ấy, ánh đèn xuống là nhìn nó. 글리터인데 이 글리터가 그러니까 펄 제품인데 어떤 거는 이렇게 빛이 반사가 되면서 되게 그 갈치의 비늘 같은 그런 펄이 있고요. Bởi vì là khi có ánh đèn vào thì như kiểu nó sẽ phản xạ lại cái ánh sáng nhìn nó lấp lánh hơn. Lung linh hơn. 요거는 갈치 펄 같은 느낌이 아니고요. 그냥 반짝반짝, 팅클팅클. Nhìn nó lấp lánh hơn nhá, lung linh hơn ấy. 그러면
그냥 보면 컬러가 잘 안 보이는데 Nếu như mà mình chỉ nhìn đơn thuần thôi thì nó cũng không có nhìn rõ lắm đâu. 근데 빛이 비춰져서 반사가 됐을 Nhưng mà khi 때 có ánh đèn chiếu vào mọi người thấy nó có cái sự phản xạ đúng không? 예쁘게 Nhìn nó 빛나요. mà lấp lánh hơn đúng không ạ? 그래서 이런 종류의 펄을 이용해서 눈두덩이에 그리고 앞머리에도 발라주시고요. Đó, mọi người sẽ bôi lên trên mắt giống như cô giáo đang đánh ạ. Qua đây sẽ có người ở trong hình nó lên đây trên đây. 눈 위로 천장 봐주시고요. Hơi sáng rồi, trong mô hình nó có đen đen. 앞머리 쪽에서부터 3분의 2 정도. Mình sẽ đánh tầm khoảng như thế là được. 그리고 나서 아까 라인을 해줬던 컬러가 여기 조금 남아 있잖아요. 그거를 살짝 덜어내고 Với lấy cái bút này mà mình tạo line nó hơi còn lại một chút cái màu ấy ạ, thì mình sẽ dùng cái đó. 위로 천장 보실게요. Nhìn lên trên nhá. 눈꼬리 3분의 1 정도를 Mình sẽ đánh vào cái bên dưới mắt nhá. 살짝 이렇게 해주게 되면 눈이 훨씬 더 깊어 보이는 Đó, 효과가 khi 있습니다. mà mình đánh thêm như thế thì nhìn mắt nó có độ sâu hơn, có chiều sâu hơn. Xong chụp hình cưới 자, 여기에 이제 입술 컬러를 발라볼 건데요. Bây giờ sẽ đến tiết mục là bôi môi nhá. 저는 이렇게 두 가지를 조금 믹스해서 Cô giáo sẽ 사용해볼게요. trộn hai màu môi lại ạ. 이 컬러는 지금 핑크이고요. Cái màu này là màu hồng. 그리고 요거는 오렌지가 도는 컬러예요. Cái này thì nhìn nó sẽ hơi có cái màu cam một chút, orange một chút. 근데 기본적으로 오렌지도 잘 어울리시고요. Với bạn này thì thực ra màu cam cũng rất là hợp. 근데 이제 우리가 핑크도 사용하고 싶을 때 있잖아요. Nhưng mà tại vì mình cũng muốn dùng màu hồng đúng không ạ? 그럴 때 자연스럽게 핑크를 바르는 방법이 핑크랑 오렌지를 조금 섞어서 Khi mà mình muốn dùng cái màu hồng tự nhiên ấy, thì mình sẽ trộn hồng với cả cam một chút thì nó sẽ ra cái hồng tự nhiên hơn. 쓰면 그렇게 되면 약간 코랄빛이 나기 때문에 어떤 피부 톤이든지 잘 어울리는 컬러가 돼요. Bởi vì là khi mình trộn như thế nó ra cái hồng với cam trộn như thế thì nó sẽ phù hợp với nhiều loại da nhé. 자, 요거는 핑크이고 요거는 오렌지인데 두 개를 살짝 이렇게 Một bên là 믹스를 hồng, một bên là 하면 cam trộn lại với nhau ạ. 그러면 피부 톤에 상관없이 잘 어울립니다. Dùng cái màu này thì với các loại da, màu da thì nó sẽ đều phù hợp nhé. Dưới lại. Xinh quá không? Em xem kiếm cho bạn ấy một oppa đi. Oppa ấy già rồi. 이렇게 컬러를 발랐고요. Đây, mà cô giáo bôi lên thành hiện thực, cô nhận thành kết quả như này nha. 저는 여기에 요즘 한국에서 그 유행하는 메이크업 트렌드가 한 가지 있는데요. Ở Hàn thì sẽ có một cái trend makeup ấy. 그 중에 하나가 입술을 되게 촉촉하고 글로시하게 하는 거가 하나의 또 Một trong những 트렌드예요. cái gọi là trend trang điểm môi Hàn ấy là như kiểu cái môi nhìn nó nóng nóng lên ấy, 그러면 bóng bóng lên ấy. 입술을 촉촉하고 글로시하게 만들어주게 되면 굉장히 조금 입술에 볼륨감이 생기고요. Và khi mà mình cho cái gọi là độ bóng lên ấy thì cái da cái môi mình nhìn nó sẽ hơi mọng hơn 그리고 그래서 어려 보이는 효과가 và nhìn 있습니다. trẻ hơn ạ. Người ta gọi là gậy đòn. Em cũng không biết gọi đòn tiếng Anh là gì. Gợi đòn em theo mình nhỏ từ hay thật đấy. Em phải nghĩ tí xem nó nghĩa là gì. Gợi đòn cho mấy chị. Gì đừng muốn. Nhưng bạn này mẫu xinh rồi, xinh sẵn rồi nên là cô giáo trang điểm tí thôi cũng đã thấy xinh rồi. 입술을 이제 이렇게 해주시는데 입술을 할 때 좀 어려움이 있으신 분들은 립스틱을 발라주고 나서 요것도 아까 그 아이브로우를 그렸을 때 썼던 방법 같은 방법이거든요. Vâng, và bởi vì là cũng với môi cũng vậy, vừa lấy cái cọ này mà có dùng cái nền ấy thì là cô giáo sẽ dùng đấy. 그래서 dùng một chút. 소량의 파운데이션을 묻혀서
Chỉ lấy một lượng nhỏ thôi ạ. 라인 Sau đó để 주변을 tạo cái line ở dưới cái môi của mình nhé. 터치해주면 cười. 입술의 라인이 조금 더 깔끔해집니다. Xinh quá. 아까 사실 볼터치를 다 했었어요. Quay kiểu Vâng, kia. và bây giờ là đã cũng khá là xong rồi đấy ạ. Tiếp. Tiếp. 그런데 mình chụp hình gì thôi hả? 그런데 이제 아까 눈화장이랑 입술 화장이 들어가기 전에는 볼터치가 이 정도도 예뻤고요. Và nói chung là mình trang điểm tầm như thế này là cũng xinh lắm. 만약에 여러분들이 그냥 내추럴해 보이게 할 거면 여기에서 그냥 피니시 해도 됩니다. Nếu như mà mình muốn theo hướng tự nhiên nên natural ấy, thì mình có thể kết thúc tại đây cũng được rồi, không cần phải làm gì thêm nữa. 근데 조금 더 귀엽고 조금 더 혈색 있는 느낌을 주고 싶으면 Nếu mà mình muốn nhìn kiểu đáng yêu hơn ấy, nhìn kiểu dễ Em thương chỉ hơn ấy, góc mặt bên đây em chụp hình thôi. 블러셔를 저는 마지막에 그래서 한 번 더 해줍니다. thì là mình sẽ dùng cái phấn má hơn thêm một chút nha. 블러셔를 하는 방법도 여러 가지 방법이 있거든요. Cái đánh má thì nó sẽ có nhiều phương pháp ạ. 만약 이제 여러분들이 나는 얼굴이 조금 더 갸름해 보이고 싶다. Ví dụ như là cái khuôn mặt của mình nhìn như kiểu nó nhỏ nhắn hơn ấy, gọn gọn hơn ấy. 그렇다 그러면 자 브러쉬가 터치하는 방향이요. 광대뼈 있는 데서 입술 쪽을 향해서 이렇게 사선으로 Thì là mình 터치를 sẽ đánh 해요. theo cái hướng nhá. Ví dụ như là hướng từ thái dương xuống cái khóe miệng này thì mình đánh theo cái hướng đấy ạ. 그러면 얼굴이 조금 더 갸름해 보여요. Đó, thì là cái khuôn mặt nhìn nó sẽ đẹp hơn ạ. 자, 만약에 고객 여러분들 중에 나는 얼굴형이 좀 길다 하는 분들도 계실 거예요. Nhưng mà có những người cái khuôn mặt nó họ cảm nhận được cái khuôn mặt của họ hơi dài á. 만약에 이제 나는 얼굴형이 길어서 이 긴 느낌이 조금 덜 길어 보였으면 좋겠다. Ví dụ như là khuôn mặt mà cảm thấy dài mà họ muốn như kiểu ngắn, cái là bớt dài hơn á. Và 그때는 광대뼈 바깥 라인에서 가로로 터치를 thì nếu như 해줍니다. vậy thì mình sẽ đi hướng ngang nhá, từ trong ra ngoài, từ cái chỗ đây ngang từ thái dương, từ chỗ lành của khuôn mặt. 왜냐하면 세로로 긴 느낌이 있는 얼굴에서 가로 터치가 들어가게 되면 이 긴 느낌을 여기에서 선으로 끊어주는 역할을 해주기 때문에 Bởi vì cái khuôn mặt của mình chiều dài nhìn như này sẽ dài đúng không? Nhưng mà khi mình có một cái tác động như kiểu mình đánh phấn má theo hướng ngang từ chỗ này sang đây thì sẽ khuôn mặt cảm giác nó sẽ bớt dài hơn. 그래서 얼굴이 긴 느낌이 조금 덜 길어 보이게 도와줍니다. Nhìn nó sẽ bớt dài hơn nhé. Vâng. 근데 저는 오늘 여기 모델이 되게 예쁘고 귀여운 느낌이에요. Nhưng mà hôm nay với bạn mẫu của mình thì rất là xinh và đáng yêu. 그래서 그 귀엽고 어려 보이는 그 느낌 그냥 그대로 살려주고 싶었거든요. Nên là cô giáo cũng không có nhiều sự xâm lấn nhiều hơn nữa, sẽ không trang điểm nhiều hơn nữa. 그래서 제가 오늘 볼터치를 한 방법은 여기 볼 앞에다가 동그랗게 Nên là cô giáo 발라줬어요. sẽ đánh tròn ở cái chỗ khu vực má này một chút nữa thôi ạ. 보시면 여기다가 이렇게 동그랗게. Đó, mọi người có thể thấy là cô giáo đánh tròn ở vùng má này một chút. 자, 이렇게 볼 앞쪽에 동그랗게 발라주게 되면 어려 보이는 효과가 있어요. Bởi vì khi mình đánh như vậy nhìn cái khuôn mặt mình nó sẽ trẻ hơn. 그래서 원래도 어려 보이고 귀여운 느낌이지만 그거를 살려주기 위해서 이렇게 앞쪽에다가 발라줬어요. Bởi vì bạn này thì vốn dĩ là nhìn bạn ấy cũng xinh và đáng yêu rồi, nhưng mà khi mà mình đánh theo phương pháp đấy nữa thì lại càng đáng yêu hơn. 자, 하이라이트로 다시 한번 마무리해 Và bây giờ cô giáo sẽ 하겠습니다. highlight và sẽ kết thúc cái Chả mà. trang điểm ở đây. Highlight gì? Có sáng. Bây giờ mình còn cô có đánh nốt nửa mặt còn lại. 여기 턱에도 제가 이렇게 터치를 했는데요. 턱에 하게 되면 턱이 통통해 보이거든요. Ở cái khu vực cằm ấy là vừa nãy cô giáo có trang điểm một chút đấy, nhìn cái cằm của mình nó sẽ đầy đặn gọi là. 그래서 여기가 턱이 통통해 보이게 되면 그것도 또 어려 보이는 효과를 줍니다. 그래서 턱에다 터치를 해줬고요. Và khi mà cái cằm của mình ấy nhìn mình muốn cho nó nhìn gọi là trẻ hơn ấy thì là sẽ đánh nhẹ nhàng highlight một chút vào. 근데 이제 그것도 얼굴형을 생각해서 하셔야 되겠죠. Cái đấy 여러분들이 thì nó sẽ tùy vào cái gọi hình dáng khuôn mặt của mỗi người. Cái lúc mình trang điểm nó sẽ khác nhau chứ nó cũng chả có một cái quy chuẩn nhất định nhá. 여러분들이 이제 해주시는 뭐 고객님들이 만약에 턱이 이렇게 조금 이렇게 뾰족하게 나오신 분이다 했을 때는 Ví dụ có những người cái cằm họ nhô ra ngoài nhiều ấy ạ. 그때는 하이라이트를 여기에다 해줄 게 아니고요. Thì cái lúc đấy thì mình lại đừng cho cái highlight vào cằm nhá.
그때는 쉐딩을 가지고 조금 요 끝에다가 발라서 턱이 짧아 보이도록 해줘야 Lúc đấy thì 되겠죠. mình lên dùng cái shading này thì là cái cằm nhìn nó sẽ như kiểu nó sẽ gọn gàng hơn. 자, 오늘 제가 이렇게 메이크업 하면서 지금 눈썹이 연장이 되어 있어요. Và hôm nay cô giáo trang điểm thì ở cái phần lông mày ấy là nhìn cũng sẽ dài hơn. 그래서 보통은 지금 연장이 안 되어 있으면 이렇게 뷰러를 사용을 해서 눈썹을 찝어서 cô là phải gì anh 컬링 컬을 올려주고요. Và bây giờ cô giáo sẽ tạo cái gọi là cái đường cong nhá, đường cong của cái lông mi. 그러고 나서 마스카라로 위에서 빗어주고 아래에서 또 빗어주고 이렇게 해서 마스카라로 눈썹을 다시 한번 세팅을 해줍니다. Và cô sẽ làm cái lông mi ở phía trên và phía dưới nhá. nói 네. cô là em nói mi 아 근데 이거는 네. 좀 했어요. 네, 맞아요. 그래서 오늘 모델은 속눈썹 연장이 돼 있어요. Nhưng mà tại vì bạn ấy đã nối mi sẵn rồi ấy. 그래서 제가 여기서 뷰러를 하게 되면 속눈썹 막 Nên là nếu 떨어지잖아요. mà cô giáo sử dụng đến cái này thì sợ là nó sẽ dụng cái lông mi của bạn đấy. 그래서 오늘은 요거는 생략을 하도록 Nên là hôm nay 하겠습니다. là cô giáo sẽ không dùng đến nữa. 이렇게 해서 지금 데일리 메이크업 마무리를 Và 하겠습니다. bây giờ mình đã kết thúc một bên trang điểm rồi đấy ạ. sao mấy chị hôm nay 질문, 메이크업에 대해서 질문이 혹시 있으실까요? Mọi 질문? người có câu hỏi gì không ạ? Cái này 선생님 이쪽 cái tôi. 할 거예요. À, 네, một 마무리. lửa này cô 네, giáo 네. sẽ làm nốt cho. 네. 설명하면서 하려면 시간이 너무 많이 걸리기 때문에 한쪽만 먼저 했어요. 질문 혹시 있으세요? Mọi người có 질문? câu hỏi gì không ạ? Có câu hỏi nè, là thường mà ở mình ở nhà mình đi tiệc mình make up á, thì càng make up càng lên những cái BB cream thì cái nếp nhăn nó thì nổi lên. 아, 근데 베트남에서 만약 그 메이크업 하면 주름 lớp nền phải đủ BB 크림 때문에 아니 그냥 그 메이크업 기술 때문에. 아, 주름이 더 보이는 거예요? 맞아. 베트남에서 메이크업 그런 거 하면 한국 하고 나서 주름 더 잘 보여요. 자, 주름에 대해서 설명을 해드릴게요. 네. 사실 이제 자, 주름이 있는 얼굴에 파운데이션을 하고 파우더를 하고 이렇게 되면 주름에 시간이 지나면 주름이 이렇게 끼면서 주름이 더 보이죠. Như mọi người cũng biết đấy, nếu như mà khuôn mặt của mình nó đã có sẵn nếp nhăn chẳng hạn ấy, thì mọi người có dùng kem nền hay là kem phủ gì đó, thì nhưng mà khi một thời gian nó trôi đi thì mọi người sẽ thấy cái nếp nhăn đấy nó nhìn rõ hơn ạ. 근데 그거는 베트남뿐만이 아니고요. 전 세계 다 Thực 똑같아요. ra thì nó không phải ở mỗi Việt Nam đâu mà ở tất cả các nước khác nó đều như vậy. Và 네, 네. 혹시 그 해결하는 네. 그래서 그 메이크업을 하실 때요. 이제 나이가 연령대가 조금 있어서 주름이 생기기 시작한 분들한테는 파우더는 아주 소량으로 써주세요. Nên là cái cách mà xử lý ấy thì là cô giáo nghĩ là mình sẽ dùng cái powder, mình sẽ dùng cái lượng nó nhỏ hơn. 건조할수록 건조하게 피부가 건조해질수록 주름이 더 Bởi vì 보이거든요. khi mà cái da của mình nó khô hơn ấy thì cái lượng nếp nhăn của mình nhìn nó càng kỹ hơn, quên là càng rõ hơn ạ. 그렇기 때문에 파우더를 너무 많이 하게 되면 더 피부가 막 갈라집니다. Nên là nếu như mà mình dùng cái powder mình dùng càng nhiều ấy thì nó sẽ lại càng dễ bị khô hơn, mà khô hơn thì nếp nhăn càng nhìn rõ hơn. 그리고 메이크업은 사실은 정답이 없어요. Thực chất mà nói thì nó sẽ không có câu trả lời chính xác cho cái việc trang điểm là 순서는 메이크업 베이스를 사용하고 그 다음에 파운데이션을 쓰고 파우더를 쓰는 게 순서이지만 có thể là mọi người nghĩ là theo một cái thứ tự là đầu tiên là kem nền, lớp lót, xong rồi đến là phủ. Mình nghĩ là như vậy. 파우더를 생략을 하기도 해요. Nhưng mà đôi khi là cái việc là dùng powder nó cũng không nhất thiết là phải như vậy. 건조한 느낌이 싫을 때. Bởi vì đôi khi là mình dùng cái powder mình sẽ cảm thấy cái da mình nó khô hơn ấy. 사실 저도 지금 이제 주름이 많이 생기는 나이이기 때문에 저도요. Như của chị đấy cũng vậy, chị đến cái tuổi là chị cảm thấy là chị có nhiều nếp nhăn hơn ấy. 저도 그래서 파우더는 웬만하면 생략을 하는 편입니다. Nên là hầu như là cũng hạn chế dùng cái powder. 그리고 또 한 가지 방법 알려드릴게요. Và một cái phương pháp khác ạ. 주름이 있는 부분들 있죠. 눈가라든지 이마라든지 이런 주름이 있는 부분에 요거는 립밤입니다. 립밤. Với những ai mà ví dụ như là mọi người thấy cái nếp nhăn ở khóe mắt này hay là ở trán nhiều này thì cô giáo sẽ cho một cái phương pháp, đó là đây mọi người nhìn thấy đây là cái dưỡng môi đúng không? 피부 메이크업을 하고 나서 주름이 있는 부분 같은데 립밤을
요즘 이제 한국에는 그 립밤 말고 아예 이런 부위에 사용할 수 있는 그런 전용 밤들이 나오거든요. Nhưng mà ở Hàn cũng vậy, ví dụ như là cái bôi này này, nhiều người thì họ cũng hay sử dụng. 근데 꼭 그런 밤이 아니더라도 립밤으로도 가능합니다. 립밤을 주름 있는 부분에 메이크업을 마무리하는 단계에서 주름 있는 부분에 살살살살 톡톡톡톡 이렇게 발라줍니다. Sau khi mà mình trang điểm xong ấy thì là mọi người có thể dùng cái lớp này lên, mình đánh nhẹ nhẹ ở đây này. 그러면 광택이 나죠. 광택이 나기 때문에 촉촉해 보이고 주름이 덜 보이게. Nên là khi mà mình bôi lên rồi mình sẽ cảm thấy là da nó mềm hơn và như kiểu nó nhìn nó sẽ bớt cái nếp nhăn hơn. 근데 이때 주의할 점이 한 가지가 있어요. Nhưng mà phải có một cái chú ý này. 지금 이렇게 촉촉하게 만들어 놨잖아요. 그래서 얘가 어디에 스치게 되면 메이크업이 금방 지워질 수 Nhưng mà bởi 있습니다. vì cái này nó mềm ấy, nó làm cho da mình mềm ấy là đôi khi cái lớp make up nó sẽ bị trôi. 그래서 립밤을 발라서 피부를 촉촉하게 만들어 놓은 그런 부위는 어디에 스치지 않도록 주의해 주셔야 되고요. Nên là mình sẽ cố gắng là ví dụ như mình dùng cái dưỡng môi này vào cái khu vực nào thì mình ít chạm tay vào cái khu vực đấy chẳng hạn, thì là nó sẽ không bị trôi mỹ phẩm đi. 그리고 파운데이션을 바른 상태에서 립밤을 그 위에 지금 더 바른다는 거잖아요. Hoặc là ví dụ như là mình dùng cái lớp lèn xong ấy, mình dùng cái lip balm này lên. 그럴 때 이제 손이나 도구에 너무 힘이 실리면 파운데이션을 발랐던 거가 지워질 수 있겠죠. Đây là ví 얼룩덜룩. dụ mình dùng lớp lèn xong nhưng mà mình dùng đến cái dưỡng môi này mà mình dùng tay mình di nhiều quá nó cũng sẽ bị trôi đi ạ. 네. 그래서 그렇게 지워지지 않도록 살살살살 그냥 아주 가볍게 터치해 주셔야 됩니다. Và mình cố gắng là sẽ chạm nhẹ nhàng là được nhé. 또 다른 거 질문 혹시 Mọi 있으실까요? người có câu hỏi gì không ạ? 질문 없으세요? 네, 그러면 여기에서 막 để chị thực hành thử xem. 좀 연습하고 싶어 해요. 아, 네, À, 시간이 없다고 bây giờ không có 하거든요. thời gian mình sẽ 네. phải chuẩn bị tốt nghiệp á. 네. 자, 여기에서 메이크업 수업을 마치도록 하고요. 저는 이제 지금 50분까지 모델을 이제 이쪽을 마무리를 해야 되니까 저는 모델 메이크업을 마무리를 하도록 하겠습니다. Bây giờ 4:50 là mình sẽ chuẩn bị là kết thúc đúng không? Thì mọi người cứ là nghỉ ngơi đi thôi, còn đâu cô giáo sẽ trang điểm nốt cho bạn này một nửa khuôn mặt nhá. 감사합니다. xin cho chị mềm mềm vào đi cho nó mang cho chị đó đúng ok chị thử xem. 자, 그러면 저는 여기에서 여러분들 인사드리도록 하겠습니다. 네, 고생 많으셨습니다. Mọi người đã vất vả nhiều và cô giáo xin kết thúc lớp học tại đây ạ. 감사합니다. Mỗi chi nước nhỏ cô giáo là ngắn thôi. Anh nghĩ hỏi em đâu váy là như Tùy em nhìn nào nó hợp thì em quay. Không, đừng thế, nó che hết chị đi rồi. Chị cứ đứng đây này. Đây gì? Đúng rồi, chị cứ đứng đây. Không, đừng, chị cứ đứng đấy thôi. Sau đó lúc mình đi qua xe thì mình quăng đồ ấm với lại áo rồi lên xe nha. Giống như là đang xem cô ra dạy. Chị thử xem là được chưa gì. Ok, Chị xem là nó lưu chưa. đây là chị nhìn. Câu số 4 thì số 2 nha các chị. Câu số 4 thì số 2. Câu số 4 thì mình số 2. Chị ơi, ai chịu có ai đây này. Chị biết tên là bóc bên phải giúp em á. 선생님, 통역 선생님, 이제 곧 끝나면 같이 기념관으로 이동할 거라고 준비하시라고 했어요. Mọi người ơi, bây giờ mình sẽ chuẩn bị để chụp ảnh kỷ niệm nhá. 그냥 여기 아니면 멀어요. 같이 가야 돼요, 저랑. mọi người sẽ chuẩn bị di chuyển sang một chỗ khác để mình chụp ảnh kỷ niệm nhá. Lại không nhìn thấy mẫu.
Không nhìn thấy mẫu. Đúng rồi, chị ống đi. Đúng mừng cho em một cái clip chứ chị Hương. Chị ơi, còn ai chưa có booking đi lên ở bên đầu trước bên phải giúp em ạ. Chị ơi, còn ai chưa có không ạ? Thời gian bài giảng phù hợp chưa cô phù hợp đi. Mình làm khoa học ngắn hạn nha các chị. Câu số 4 đi, số 2 giúp em là được. Số 7 được không? Kiểu một tí cô lại quay đi tí chờ cô nói đúng lúc này thôi. Đấy là số 3. Cái ông này thấy mẫu người ta xem chụp lấy chụp để Các chị biết ra góc bên phải của em nhé. Em ở góc bên phải. Bên phải. Đấy. Thấy nhìn thấy nhớ. Chị Hương ơi, điền thông tin cho em với. Thế nữa mình đi theo đoàn thì đi qua bên chỗ hội trường tốt nghiệp nha. Mình không phải thay đồ gì đâu, mình mặc cái áo cử nhân ở đấy, ở bên trong mình thấy gì đâu. Còn hai mình chưa đi với cái khác là được. Ok ạ, mình di chuyển theo đoàn nha ạ. Mình di chuyển theo đoàn, đi qua xe ai còn trước thì đi Lột cho bạn thêm dịch ạ. ai xong rồi mình đi theo anh Đường nha. Ai xong mình đi theo anh Đường. Đi qua xe nó có áo khoác. Em tặng đi lên này. Các bạn ăn xin lỗi một chút ở bên xe nha. Đi qua xe một cái rồi lên xe. Nhớ đi không em nha, tại vì cái hội trường tốt nghiệp nó rất là khác đấy, mình phải đi theo đoàn đó. 좋은 분위기 따랐으면은 Mình đi theo anh Đường nha. Mình đi theo anh Đường nha các chị. Có phải đợi lâu không ạ? Chị Hương ơi, để đồ giúp em. Hội trường tầng 8 là nhà mới nha các chị. Hội trường tầng 8 là nhà mới. Đi làm đi ạ. 아, 그래도 치세요. 엄청 하고 싶었어요. Chị giữ 2 hộp kem đi chị. Hội trường tầng 8 là nhà mới ạ. Mặc kia là phải không thể nào mình trang. 자, 여기 지금 우리가 이동을 해야 되니까 먼저 가지 말고 기다리세요, 선생님. 기다려요. 근데 이분이 사람들한테 막 하라고. 안 돼, 어딘지라도 가요. 어딘지. 여권문 여권문, 여권문 아니에요. 뒤로 돌아가야 돼요. 그래? chị ơi, cái chỗ ở thế nào ạ? Hội trường tầng 8 ở tòa nhà mới. 그 새로운 건물 8층에 있대요. 네, 맞아요. 아, 어딘지 아시는 거예요? 네, 아, 지금 몇번 갔다 왔어요. 아, 네. 그럼 네, 거기 가서 네. 8층 가서 기다리라고 하세요. 사용을 해야 되나? 좀
기대되는지 아니까 이거 너무 투마치한 거 그냥 좀 가라 이렇게 계속 제가 커팅을 했거든요. 네,